Hello tất cả mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Ở tập trước, sau khi vòng thi đấu thứ nhất kết thúc, Hoàng Phủ Thánh Tông đã bị thua thảm hại, bị hai tông môn kia bỏ lại phía sau với số điểm quá lớn. Mà sau khi vòng 1 kết thúc, Như Yên Vô Cực liền tuyên bố tiến vào vòng 2. Nội dung của vòng này chính là nhìn linh dược rồi đọc tên cùng với phẩm giai. Đối với nội dung thi này, thì bên Vĩnh Hằng Tiên Tông cử ra Đỗ Lăng, bên Thần Hồn Tiên Cung cử ra Ân Thủy Linh, còn Hoàng Phủ Thánh Tông thì cử ra La Phiền. Mà theo quy tắc ra đề, thì ở trong vòng đầu, Thần Hồn Tiên Cung xếp thứ nhất nên được đưa ra 30 đề mục, tiếp theo đó là Vĩnh Hằng Tiên Tông là 20 đề mục, còn cuối cùng là Hoàng Phủ Thánh Tông với 10 đề mục. Khi ba thí sinh đã đi vào vị trí khảo hạch, để không làm mất thời gian, Chư Cát Vũ liền tiến lên ra đề. Thấy ba người đã chuẩn bị xong xuôi, thì Chư Cát Vũ liền tuyên bố vòng thứ 2 chính thức bắt đầu. Dứt lời thì càn khôn giới của hắn liền lóe lên, theo đó là một gốc linh dược toàn thân màu lam có 4 lá đã xuất hiện trong tay hắn. Vừa nhìn thấy gốc dược liệu này, thì Đỗ Lăng liền lên tiếng nói, thức giai linh dược lam linh huyền thảo. Đỗ Lăng vừa trả lời xong, thì Chư Cát Vũ liền nói, đáp án chính xác, Vĩnh Hằng Tiên Tông được 10 điểm. Mà trong khi đang nói kết quả thì tay hắn đã xuất hiện một gốc linh dược màu hồng. Gốc linh dược này vừa hiện ra, thì Ân Thủy Linh liền nói, ngũ giai linh dược dương thảo. Rồi liền sau đó, Chư Cát Vũ lại lấy ra thêm 8 gốc linh dược nữa, thì Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh mỗi người đều trả lời được 4 đáp án. Như vậy, chỉ mới qua 10 đề thôi, nhưng La Phiền lại chưa trả lời được một câu nào. Kết quả này khiến Đàm Đài Huyền Trọng, Đường Hinh Doanh và Thẩm Tố Băng đều trở nên khó coi đến cực điểm. Thấy vẻ mặt đó của đám người Hoàng Phủ Thánh Tông, thì Chư Cát Vũ liền hướng La Phiền trào phúng nói, không biết chính là không biết, mà ngươi trả lời sau Ân Thủy Linh và Đỗ Lăng, chắc là nghe đáp án của hai người đó rồi mới nói lại sao? Chư Cát Vũ vừa nói xong, định lấy ra gốc linh dược tiếp theo, thì Đàm Vân liền bảo nàng tạm thời dừng lại đã. Sau đó, hắn đi đến trước mặt Thẩm Tố Băng khom người nói, thủ tịch, gần đây thân thể La sư huynh không được khỏe, khẩn cầu thủ tịch để huynh ấy về nghỉ ngơi, đệ tử sẽ thay huynh ấy lên ứng chiến. Cũng biết là Phiền không thể nào thắng được hai người kia, nên khi thấy Đàm Vân nói vậy, Đàm Đài Huyền Trọng liền khoát tay nói, trận chiến hôm qua Đàm Vân có công, nên hôm nay cứ để hắn lên ứng chiến đi, nếu không được thì đổi lại người khác là xong. Nghe Tôn chủ nói vậy, Đàm Vân liền bước lên vị trí dự thi. Mà khi thấy Đàm Vân đã vào vị trí, thì Chư Cát Vũ liền tuyên bố trận đấu tiếp tục diễn ra. Dứt lời, Chư Cát Vũ liền lấy ra một đóa hoa linh dược 7 cánh. Mà khi gốc linh dược này còn chưa được Chư Cát Vũ lấy ra hết, thì Đàm Vân liền trả lời, lục giai linh dược thất thải huyền thảo. Lời nói Đàm Vân vừa dứt, thì Đàm Đài Huyền Trọng, Đường Hinh Doanh và Thẩm Tố Băng đều trở nên sững sờ, vì ba người này đều không thể ngờ được là Đàm Vân có thể trả lời đúng. Mà Chư Cát Vũ thấy vậy thì cũng nhướng mày một chút, nàng chỉ cho rằng chắc lần này Đàm Vân gặp may mà thôi. Rồi sau đó Chư Cát Vũ liền lấy ra một gốc đen nhánh linh dược. Vừa thấy gốc linh dược này, Đàm Vân liền nói, ngũ giai linh dược tam diệp kiếm thảo. Lại một lần nữa Đàm Vân trả lời chính xác với tốc độ quá nhanh, làm cho Chư Cát Vũ cũng có chút ngạc nhiên. Rồi cứ thế về sau, trên sân chỉ có hai thanh âm vang lên, đó chính là Chư Cát Vũ và Đàm Vân, cứ như thế một người hỏi, một người trả lời. Mà đến giờ phút này, thấy tốc độ trả lời quá nhanh của Đàm Vân, làm cho Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh sắc mặt đều trở nên tái nhợt. Mà sau khi Đàm Vân liên tiếp trả lời đúng 19 đề, làm cho Chư Cát Vũ cũng không thể tưởng tượng nổi. Thế là nàng quyết định, tại đề mục thứ 20 này sẽ lấy ra một loại linh dược khiến cả ba người không thể trả lời được. Ý nghĩ vừa nảy ra, thế là trong tay Chư Cát Vũ liền xuất ra một gốc lục giai linh dược, toàn thân xanh đậm, dài 1 thước. Gốc linh dược này vừa được xuất ra, Đàm Vân liền nhìn thấy hai người Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh trên trán đã đầy mồ hôi. Mà thấy hai người này chậm chạp chưa đưa ra đáp án, nên Đàm Vân cũng không vội trả lời. Nhưng mà không lâu sau đó, cả Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh đều chắp tay hướng Chư Cát Vũ nói không biết linh dược này là gì. Mà thấy vậy, Đàm Vân cao giọng nói, cơ hội này ta đã để cho hai vị, mà hai vị không biết nắm lấy a, xem ra hai vị vẫn là học nghệ không thông rồi. Thân là luyện đan sư, mà ngay cả đến linh dược cũng không phân biệt được, thật là buồn cười. Dứt lời, Đàm Vân liền nói ngay đáp án. Linh dược này là song thuộc tính hỏa thổ thanh long dây leo, tuổi thọ 1.800 năm. Mà khi nghe được Đàm Vân nói ra đáp án, cả đám đệ tử Linh Sơn Dược Viên đều nhao nhao hò hét trợ uy, vì bọn họ nghĩ Đàm Vân đã trả lời đúng. Nhưng mà Đàm Đài Huyền Trọng, Đường Hinh Doanh và Thẩm Tố Băng thì sắc mặt lại ảm đạm hẳn đi, bởi vì linh dược kia là thổ thuộc tính xa huyền thảo, chứ không giống như đáp án mà Đàm Vân nói. Đúng lúc này Chư Cát Vũ lên tiếng nói, Đàm Vân trả lời sai,
Hoàng Phủ Thánh Tông trừ 50 điểm. Tuyên bố xong đáp án, Chư Cát Vũ liền xoay người trở về ghế ngồi, thì Đàm Vân lên tiếng nói. Chư Cát cung chủ, xin dừng bước. Ngài dựa vào cái gì mà nói vãn bối trả lời sai, mà vãn bối thế bản thân mới trả lời chính xác? Nghe Đàm Vân nói vậy, Chư Cát Vũ liền nói. Người đem Xà Huyền Thảo nói thành thanh long dây leo, mà thanh long dây leo là vật gì? Ta nghĩ các vị trưởng lão ở đây đều chưa nghe nói qua ấy chứ. Với lại Xà Huyền Thảo là thổ thuộc tính, vậy mà ngươi lại nói là song thuộc tính hỏa thổ. Mà lúc này, bên phía Hoàng Phủ Thánh Tông, Thẩm Tố Băng cũng lên tiếng nói. Đàm Vân, ngươi trả lời đúng 19 đề đã rất lợi hại rồi, còn đề cuối cùng này, ngươi thực sự đã trả lời sai. Thấy Thẩm Tố Băng nói thế, Đàm Vân liền nói. Tông chủ, thủ tịch, đệ tử không có nói sai, đệ tử muốn thỉnh giáo Chư Cát cung chủ một phen, để chứng minh đáp án của đệ tử là đúng. Mặc dù Đàm Đại Huyền Trọng cũng cho rằng Đàm Vân nói sai, nhưng mà nghe Đàm Vân nói vậy, hắn liền hướng Gia Cát Vũ nói. Chư Cát cung chủ, Đàm Vân đã có chất vấn như thế, ngươi làm giám khảo thì vẫn nên phải để cho hắn tin phục. Đàm Đại Huyền Trọng vừa nói xong, thì Chư Cát Vũ liền hướng Đàm Vân nói. Nếu như vậy thì bản cung chủ muốn nghe ngươi giải thích một chút, làm sao mà ngươi nói đáp án của mình là đúng. Về phía Đàm Vân, khi nghe Chư Cát Vũ nói thế, thì hắn cũng không có trả lời luôn mà lại nói. Chư Cát cung chủ, nếu như vãn bối nói đúng, mà ngươi lại phán định sai thì như thế nào? Nghe Đàm Vân nói thế, Chư Cát Vũ giận tím mặt nói. Bản cung chủ ta biết linh dược khắp thiên hạ, nên tuyệt đối sẽ không nói sai. Nghe vậy, Đàm Vân lại nói. Nếu Chư Cát cung chủ đã khẳng định như vậy, thì có dám cùng vãn bối đánh cược một trận không? Nếu như vãn bối nói sai, thì vãn bối sẽ đem 190 điểm vừa đoạt được cùng với 250 điểm trước đó, tổng cộng là 440 điểm khấu trừ toàn bộ. Còn nếu như vãn bối trả lời đúng, thì thần hồn tiên cung liền khấu trừ 440 điểm cho Hoàng Phủ Thánh Tông. Không biết Gia Cát cung chủ có dám đánh cược một lần với vãn bối không? Nghe Đàm Vân nói vậy, Chư Cát Vũ liền đồng ý ngay. Nhưng đúng lúc này, Đàm Đại Huyền Trọng bỗng dưng lên tiếng nói. Đàm Vân, điểm số có quan hệ trọng đại với tông môn, bổn tông chủ ta phải nhắc nhở ngươi, là những điểm số này không có dễ kiếm đâu đấy. Đàm Đại Huyền Trọng vừa nói xong, thì Thẩm Tố Băng liền lên tiếng nói ủng hộ cách làm đó của Đàm Vân. Thấy Thẩm Tố Băng nói thế, thì Đàm Đại Huyền Trọng cũng nhẹ gật đầu để cho Đàm Vân tự ý mà làm. Vì thực ra Hoàng Phủ Thánh Tông có thể tham gia thi đấu ngày hôm nay, thì tất cả đều là công lao của Đàm Vân, cho nên mặc dù không muốn nhưng lão vẫn đồng ý với ý kiến đó của Đàm Vân. Thấy đám người bên Hoàng Phủ Thánh Tông không có ngăn cản Đàm Vân nữa, nên Chư Cát Vũ trào phúng nói. Bản cung chủ cũng muốn nghe ngươi giải thích một chút, xem ngươi làm thế nào có thể biến đổi Xà Huyền Thảo thành thanh long dây leo. Đàm Vân cũng không để ý đến mấy lời trào phúng đó của Chư Cát Vũ mà liền nói. Gốc linh dược mà Chư Cát cung chủ khảo hạch kia đúng là Xà Huyền Thảo, nhưng mà tại thời kỳ thượng cổ nó còn có một cái tên khác là thanh long dây leo, thế nên ta mới gọi nó là thanh long dây leo. Thấy Đàm Vân giải thích như vậy, Chư Cát Vũ cười nhạo nói. Ngươi tùy tiện nói ra một cái tên, ngươi cho rằng mọi người ở đây sẽ tin lời ngươi nói sao? Thật đúng là ngu muội vô tri. Mà Đàm Vân cũng không để ý đến mấy lời này của Chư Cát Vũ, rồi hắn lại nói. Thanh long dây leo hình dạng giống như xà, nên tại thời kỳ viễn cổ gọi là thanh xà dây leo. Mà loại dây leo này lại là thức ăn yêu thích của thanh long, chính vì vậy mà tại thời kỳ thượng cổ bị người ta đổi tên thành thanh long dây leo. Nếu ta đoán không nhầm thì dây leo của Chư Cát cung chủ này cũng có niên đại 1.800 năm. Như vậy trong đó có tổng cộng 18 tầng dây leo, đều thuộc thổ thuộc tính, có công dụng để luyện chế cực phẩm Á Tôn Đan. Mà tại 18 tầng thổ thuộc tính da dây leo này còn có một loại dược dịch, tổng cộng có 18 giọt. Những giọt dược dịch này chính là hỏa thuộc tính, có tác dụng dùng để luyện chế cực phẩm Tôn Đan. Nghe Đàm Vân nói thế, Chư Cát Vũ liền lên tiếng nói. Nói bậy nói bạ, Xà Huyền Thảo nhiều nhất chỉ luyện chế được cực phẩm Á Tôn Đan là cùng, chứ làm sao mà có thể luyện chế được cực phẩm Tôn Đan. Với lại 18 dược dịch trong đó không có một thuộc tính nào, vậy mà ngươi lại dám nói là hỏa thuộc tính. Thấy Chư Cát Vũ nói vậy, Đàm Vân cười đểu nói. Chư Cát cung chủ tri thức nông cạn, nên ngài không thể dùng tầm nhìn hạn hẹp của mình để chất vấn vãn bối được. Với lại xin Gia Cát cung chủ đem Xà Huyền Thảo lấy ra, vãn bối sẽ ở trước mặt mọi người nghiệm chứng xem Xà Huyền Thảo có phải là thanh long dây leo hay không. Thấy Đàm Vân nói thế, mặc dù rất tức giận nhưng Chư Cát Vũ vẫn đem gốc Xà Huyền Thảo kia đưa cho Đàm Vân. Tiếp lấy gốc dây leo kia, Đàm Vân lại nói. Chư Cát cung chủ, nếu là nghiệm chứng, thì gốc linh dược kia sẽ bị hủy, đến lúc đó ngài không có trách vãn bối chứ. Nghe vậy, Chư Cát Vũ ánh mắt lạnh lẽo nhìn Đàm Vân nói. Nếu ngươi có thể chứng minh 18 giọt dược dịch này là hỏa thuộc tính,
vậy bản cung chủ thừa nhận đó là thanh long dây leo. Nhưng nếu ngươi không thể chứng minh được, đến lúc đó việc ngươi hủy đi linh dược cùng với việc ngươi chửi bới bản cung, thì bản cung sẽ hảo hảo tính sổ với ngươi. Về phía Đàm Vân, thì hắn cũng không để ý tới mấy lời đó của Chư Cát Vũ, mà liền điều khiển xà huyền thảo trôi nổi trên hư không. Sau đó, bàn tay hắn vung lên, lớp da bên ngoài xà huyền thảo liền được gọt bỏ hết. Lúc này trên không trung, chỉ còn sót lại 18 giọt dược dịch mà thôi. Rồi sau đó, Đàm Vân hướng ánh mắt tới một vị trưởng lão đang ngồi trên bàn tiệc nói, vị tiền bối kia có bản mệnh chân hỏa, xin mời lên đây tương trợ vãn bối. Nghe thấy lời này của Đàm Vân, vị trưởng lão kia thân hình chợt động thì đã xuất hiện bên cạnh người Đàm Vân rồi. Vừa lên đến nơi, vị trưởng lão này liền nói, tiểu tử, cần ta tương trợ như thế nào? Nghe thấy vậy, Đàm Vân liền nói, xin ngài tế ra bản mệnh chân hỏa, rồi đem nhiệt độ phóng thích đến cực hạn. Lời nói Đàm Vân vừa dứt, thì vị trưởng lão này đã phóng ra một đoàn hỏa diễm màu lam cao đến 100 trượng. Ngay sau đó, Đàm Vân liền khống chế 18 giọt dược dịch bay vào bên trong bản mệnh chân hỏa của vị trưởng lão kia. Mà 18 giọt dược dịch này khi tiến vào bản mệnh chân hỏa thì không có bị bốc hơi, mà màu sắc của mấy giọt dược dịch này dần chuyển thành màu đỏ nhạt. Sau một thời gian nữa qua đi, thì đã hoàn toàn biến thành 18 giọt dược dịch màu đỏ tươi. Đến lúc này, Đàm Vân liền bảo vị trưởng lão kia thu hồi lại bản mệnh chân hỏa. Nghe Đàm Vân nói thế, vị trưởng lão kia liền thu hồi lại bản mệnh chân hỏa của mình. Mà lúc này, lão ta mới nhận ra, 18 giọt dược dịch kia quả thật là hỏa thuộc tính. Còn về phía Chư Cát Vũ, khi thấy 18 giọt dược dịch này đúng là hỏa thuộc tính, thì sắc mặt liền trở nên trắng bệch. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nhé. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra video mới nha.